trên lối đi dẫn vào sảnh chính. Không gian rộng lớn như một phim trường điện ảnh, nhưng được dựng lên với sự tinh tế tuyệt đối, từ những dải voan trắng bay trong gió đến các bình hoa thủ công đan xen ánh vàng nhạt. Đây là bối cảnh cho đám cưới tưởng tượng biểu tượng thời trang của Triệu Lệ Dĩnh, nơi cô được tôn vinh không chỉ là cô dâu mà là hình tượng cô dâu công chúa hiện đại của thế kỷ 21. Khi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện, từng bước chân đều như được dàn dựng bởi ánh sáng và gió, khiến toàn bộ khách mời và ekip sản xuất phải nín thở. Bộ váy cưới đầu tiên cô mặc một thiết kế hốt cơ chua trắng tinh khôi, lộng lẫy với lớp ren tay dài tỉ mỉ, đường eo thon, phần chân váy xòe rộng mềm mại, bay theo từng nhịp bước. Các chuyên gia thời trang nhận định, đây là bộ váy tượng trưng cho sự thuần khiết và thanh tao, đúng với hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh vừa hiện đại, vừa nữ tính. Máy quay lia chậm từ khuôn mặt cô, nơi lớp trang điểm nhẹ nhàng nhưng tinh tế làm nổi bật ánh mắt dịu dàng, làn da sáng mịn và đôi môi hồng tự nhiên. Mỗi cử chỉ của cô đều toát lên sự tự tin, thần thái và quyền lực mềm của một biểu tượng thời trang, khiến mọi chi tiết xung quanh dường như được chiếu sáng bởi chính cô. Bộ váy thứ hai là thiết kế công chúa kinh điển.